chạy chức xong lại mất ghế. Cuộc chơi ván cờ mà ngồi chưa ấm đã bị lật bàn. Thưa quý vị và các bạn, ở thời điểm đất nước đang thi nhau tinh gọn bộ máy, nâng cao hiệu lực hiệu quả, thì ở một diễn biến khác, có những cán bộ xã đang rơi vào trạng thái gọi là ngồi chưa kịp ấm mông đã phải đứng dậy trả ghế. Mà không phải vì làm sai, không phải vì dân kêu ca, mà vì xã bị sáp nhập. Vâng, quý vị không nghe nhầm đâu. Người ta nói chạy chức là để leo cao, để ổn định tương lai. Nhưng giờ đây có những vị cán bộ vừa chạy thành công, vừa ngồi yên vị được vài bữa đã phải lật đật thu dọn đồ đạc, rời khỏi chiếc ghế mơ ước như chưa từng có cuộc lên ngôi. Cuộc chơi quyền lực ở nông thôn, phiên bản game ọp ghế. Ở chốn nông thôn yên bình, nơi trước đây chuyện quyền lực tưởng chừng đơn giản chỉ là ai to tiếng hơn trong buổi họp dân, thì giờ đây sau mỗi cuộc sáp nhập là một ván cờ quyền lực gay cấn. Và mấy anh cán bộ xã, người mới chạy xong, người đang mơ mộng một tương lai lên như diều gặp gió, bỗng chốc bị thổi bay như diều gặp bão. Có người mấy tháng trước còn hớn hở làm lễ nhận chức, hôm nay ngồi đếm ngày chờ sáp nhập để rồi nhận tin ghế không còn, cảm ơn anh đã tham gia chương trình. Và dĩ nhiên có người không chịu nổi cú sốc, họ không im lặng, họ không nhìn lại mình mà quay ra trách định mệnh, trách trên bất công, thậm chí trách luôn cả dân vì không biết động viên đúng lúc, chạy trước rồi khóc sau vì không lường trước xã lại nhập. Một người dân kể, ông H năm ngoái còn chạy vạy đủ nơi, bôi trơn trăm triệu để lên chức chủ tịch xã, giờ nghe sáp nhập thì mặt dài như rẻ lau nhà, nghe đâu còn ra chợ than: tôi chưa kịp thể hiện tài năng thì đã bị loại. Nghe mà thấy vừa buồn cười vừa buồn thật, vì nói cho cùng việc sáp nhập đâu phải chuyện cá nhân, nó là chủ trương quốc gia để tinh gọn bộ máy, giảm người thừa, loại bỏ những vị ngồi cho đủ ghế chứ không đủ tài. Nhưng cái đau là nhiều người lại nghĩ mình mất ghế vì số chứ không phải vì trình độ. Ghế là trách nhiệm, không phải tài sản thừa kế. Thưa quý vị, chiếc ghế cán bộ xã nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng nó là nơi gắn liền với rất nhiều phận người, là nơi tiếp dân, giải quyết tranh chấp đất đai, hỗ trợ người nghèo, lo việc an sinh. Nhưng thử hỏi bao nhiêu ông vừa chạy được vào ghế ấy thực sự biết dân cần gì? Người dân nói thẳng, mấy ông ấy chẳng biết gì ngoài cái ghế, giờ mất ghế còn đi kêu: ủa, cái ghế là của anh à, anh bỏ tiền ra mua hay sao mà tiếc dữ vậy? Thực tế nhiều cán bộ chạy chức rồi ngồi vào ghế mà không biết chạy việc, họ chỉ giỏi chạy tiếp, chạy số liệu đẹp, chạy khen thưởng, chạy chỉ tiêu, nhưng thực tế thì không chạy nổi. Cải tổ bộ máy, thanh lọc trách nhiệm. Việc sáp nhập xã không phải trò đùa, nó không chỉ là việc gộp mấy cái tên trên bản đồ mà là cả một cuộc cải tổ. Theo chính sách mới, các chức danh không chuyên trách sẽ bị cắt giảm. Người không đủ năng lực thì mời nghỉ, người còn tiềm năng thì sắp xếp lại làm việc tại thôn, tổ dân phố, không ai bị bỏ rơi. Nhưng cũng không ai được giữ ghế nếu không chứng minh được xứng đáng. Câu hỏi đặt ra, nếu vị trí từng được chạy bằng tiền thì giờ mất đi có đáng tiếc không? Hay đó là hồi chuông cảnh tỉnh rằng chiếc ghế công quyền không phải là đồ gia bảo để truyền tay nhau, mà là trách nhiệm trước dân, trước xã hội. Lối đi nào cho tương lai? Nếu không muốn biến các cuộc sáp nhập thành cuộc chiến ghế ngồi, chính quyền phải có tiêu chí rõ ràng trong việc sắp xếp nhân sự. Ai đủ năng lực thì giữ, ai không đủ thì mời ra. Đồng thời cần mạnh tay xử lý tình trạng chạy chức dù ở cấp nào, xã, huyện hay cao hơn nữa. Cán bộ cần được đào tạo bài bản, tuyển chọn minh bạch, làm rõ trách nhiệm để cái ghế không còn là thứ để giành giật mà là nơi để cống hiến. Chạy chức rồi mất ghế nghe vừa tội vừa đáng, nhưng đằng sau đó là cả một hệ thống cần được làm sạch, cần minh bạch hóa, cần đặt đúng người vào đúng việc, không phải đúng người biết chạy. Còn bạn nghĩ sao về chuyện này? Chạy chức xong lại mất ghế, liệu đó là sự bất công hay là công lý vận hành đúng guồng?
Hãy để lại bình luận của bạn, và nếu thấy bài viết có tâm, xin một like, một chia sẻ và một đăng ký cho những câu chuyện chính trị gần dân, sát đời mà không thiếu tính châm biếm sâu cay như thế này. Xin chào và hẹn gặp lại.